Hello anh em, hôm nay mình có một ít KTT Panda, một con suite mà khá hiếm gặp ở thị trường Việt Nam. Có rất ít shop bán cái sản phẩm này, và cái số lượng mà mấy anh em đó bán hình như cũng không nhiều. Có vẻ như là mấy anh em đó nhập về để thăm dò thị trường hay sao mà rất là ít. Mình cũng chỉ mua được một số ít thôi. Mình đã gắn sẵn lên đây cụm alpha và một số phím dài space, enter với lại backspace. Thì trước khi mà sao test cho anh em nghe thì mình sẽ có một số cái thông tin về nó. Có một cái điều đặc biệt đấy là anh em thấy là hầu hết những cái con suite suite Panda của các hãng họ làm thì thường là tắc tai, đúng không? Ví dụ như là Glorious Panda này, Holy Panda này, Faker Panda này, gì gì Panda đó thì đều là tắc tai. Nhưng có một cái đặc biệt đấy là con KTT Panda này nó lại là Linear. Hài hước là như vậy. Có vẻ như là Linear là cái đặc sản của nhà KTT, nên là khi mà họ làm cái Panda thì cấu trúc ấy, thì họ cũng làm luôn Linear. Không biết có phải là vậy không. Cái này là mình đoán bậy. Ok, thì cái thông số của nó là cái top housing là mình thấy họ ghi là nhựa PC. Không biết có phải nhựa PC hay không. Mình thấy có vẻ không giống lắm. Trông nó giống pom hoặc là ni lông hơn. Cái bottom housing thì là pom, stem cũng là pom luôn. Lò xo là lực nhấn là 55g. Cái bottom arm là bao nhiêu thì mình cũng không nhớ, nhưng mà lực nhấn lò xo là 55g là đi hết hành trình. Thì 55g nó là một cái lực nhấn mà gần như là quốc dân rồi. Một cái lực mà vừa phải nhất cho cả những anh em mà tay yếu lẫn tay khỏe, thì anh em gõ đều thấy nó cân bằng. 50 55. 50 thì có vẻ vẫn còn hơi nhẹ với một số anh em, nhưng mà 55 thì gần như là nó là cái lực nhấn mà ai cũng có thể là gõ được một cách thoải mái dễ dàng. Ok, thì có một cái đặc sản của nhà KTT đấy là cái stem nó gần như là không rung lắc. Đây để mình sẽ test cho anh em nghe, mình sẽ test anh em xem cái stem của con này. Đây, stem rất là chắc, gần như là không rung lắc luôn. So với lại GAT Milky Pro nhá, GAT Milky Pro Yellow. Con GAT thì có vẻ vẫn hơi rung lắc hơn con KTT này một chút xíu. Con KTT giống như con KTT Min với lại Red White, Cang White, mấy con KTT ấy, thì con nào cái stem cũng rất là chắc chắn, gần như là rất ít rung lắc. Mình đã kịp lúc cái đống này rồi. Trước khi mà sao test thì mình sẽ mở led để anh em xem thử là nó tỏa led như thế nào nhé. Đây, xung quanh là mình lắp GAT Milky Pro. Sorry, mình lấy nét đây. Xung quanh là mình lắp GAT Milky Pro. Còn ở đây là ATT Panda thì như anh em thấy, so với mấy con GAT thì là do cái housing của nó là màu sữa, cho nên là nó tỏa led lên nó mờ ảo. Còn mấy con KTT này thì cái khe led của nó là nó trống trơn. Cái khe led trống trơn nhá, thành ra là nó tỏa led lên rất là rực rỡ luôn. Anh em nào chơi led thì dùng con này là cũng yên tâm là không bị che sáng chắn sáng nhiều. Do là cái top housing của nó là màu trắng, cho nên là nó cũng không làm thay đổi cái màu led, không làm thay đổi đi. Anh em chơi led là yên tâm luôn. Ok, bây giờ mình sẽ lắp phím và sau đó mình sau test anh em nghe thử, và mình cũng cảm nhận luôn cái độ mượt, độ rung lắc các thứ của nó xem như thế nào nhé.
Rồi, space trước. Nghe thử space này. Backspace. Enter này. Hàng R2. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ lắp các phím chữ nhé. Ok. Thử lại đèn khi mà lên phím nhá. Thử lại đèn lần nữa khi mà lên phím thì xem nó sẽ như nào. Rồi. Đây. LED vẫn rực rỡ đúng không? Cụm alpha LED vẫn lên rực rỡ. Ok nhá. Bây giờ mình sẽ sau test. Anh em nghe thử cái âm thanh của nó nhé. Bắt đầu à? So với các phím mà lắp GAT Milky Pro Yellow nhé. Ok, cảm nhận của mình là nó khá là mượt. Cái độ nặng 55g của lò xo thì vừa tầm. Mình bình thường mình đang gõ quen lò xo tầm 43, 45. Nhưng mà khi mà mình gõ cái này thì mình thấy là nó không nặng hơn quá nhiều. Nhưng nếu mà gõ 60 là mình sẽ thấy rất là nặng tay. Ví dụ như con G-Wick 62 hay là 67 là mình sẽ thấy rất là nặng tay. Nhưng mà con này mình thấy rất bình thường, không bị nặng tay. Về độ mượt thì rất là mượt. Mình đã lúc rồi, mình lúc với lại 205, mic 105, tỷ lệ là 21, 2 phần 205 và 1 phần 105. Rất là mượt. Và âm thì nó pha trộn giữa Lucky và Top Key, nó hơi nghiêng một chút sang Lucky. Ok. Nếu mà anh em tìm được một shop nào họ bán ấy, thì anh em có thể mua một ít về để chơi thử. Rất là mượt. LED thì ổn, LED tỏa lên, hỗ trợ tỏa LED ổn. Housing thì rất là chắc chắn, stem cũng rất chắc chắn luôn. Housing thì khi nãy mình lắp xuống mình thấy nó rất là chặt tay, nó gắn chặt vào trong cái plate luôn. Nó yên tâm là khi mà gỡ keycap lên là không bao giờ có chuyện mà lôi cả switch lên nếu mà dùng con này. Giống như rất nhiều con KTT khác và giống như cả switch Aco, lắp xuống là nó rất là chặt chẽ. Ok, KTT Panda. Mình cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Xin chào tạm biệt anh em.